Rồi mình xin chào các bạn nha. Thì đây là cái đèn led chìm cho bể cá màu trắng xanh nha các bạn. Chiều dài của nó là 16 cm, công suất nó là 3W. Các bạn có thể sử dụng đèn này cho hồ tầm 20 xăng nha các bạn. Các bạn có thể bỏ chìm trong nước hoặc để trên cạn đều được, tùy theo nhu cầu của các bạn. Đi kèm nó có hai cái chân hít vào thành bể nha các bạn. Bây giờ mình test cái độ sáng của nó. Nó gồm 4 bóng màu trắng và 2 bóng màu xanh dương chính giữa nha các bạn. Rồi bây giờ để mình test, mình bỏ vô nước cho các bạn xem luôn nha. Đó, mình bỏ vào nước rồi nha các bạn. Thì khi mà bỏ vào nước thì cái công tắc này các bạn để trên bờ nha, các bạn đừng có chìm cái công tắc này xuống nước, chỉ chìm đèn và dây điện xuống 1 phút vậy thôi. Rồi sản phẩm có trong giới hạn.